Ok, bắt đầu livestream của tối ngày hôm nay thôi. Chúc mọi người là con eo nói. Tại tập mấy tôi không biết luôn. Anh em đợi tôi xíu để đi chỉnh cái điện thoại đọc comment nha anh em. Hôm nay làm 2K được mà. Gần 9 giờ thì con này mình làm khoảng có 1 tiếng xong mình quay qua mình làm con kia. Tập 7 mọi người. Tôi để lộn cái tiêu đề là tập 6. Kệ cứ like thôi. Có gì mai chỉnh. Cây này nó để tôi điều chỉnh cái dây tai nghe coi. Ok, tiếp tục thôi. Như đợt trước mình gần cái đoạn mà chuẩn bị cho cái vụ án mới á. Nên vô là mình vô là mình giải giải án mới thôi, nó có lộn qua cái tập cũ cũng đỡ. Thời gian mới á. Fail. Tôi vừa thảo luận với Fanber. Ngồi xuống đi. Yeah, my real name. And you can just forget all about it. You boys have a new case. A poor Hispanic woman murdered near City Hall and left lying naked in an alleyway. Một phụ nữ gốc Tây Ban Nha bị sát hại, lại bị quả thương rồi. Đúng vậy. Có vẻ phải gặp nhiều vụ án kể từ khi Thiệp Việt Đan. Ông này cái ông cộng sự của mình vẫn không tin là thằng Thiệp Việt Đan vẫn chưa bị bắt. Ông nghĩ là bắt được phá rồi. Over the moon, boys. The DA couldn't be more pleased with the evidence, the witness, and the lack of an alibi. Now, get out there and catch me another sinner. Vậy thôi. Anh em giúp tôi một like nha, trên kênh tăng tương tác. Âm thanh hình ảnh ok chưa? Mọi người thấy âm thanh hình ảnh ok thì comment là ok giúp tôi nha. Can you drive to this one? Đồng kia lái đi. Tôi làm biến lái cho cái thành phố này nó không có chỉ đường. You have the address? Nó chỉ để cái cờ ngay chỗ địa chỉ thôi. Hai Weibo. You're kidding. The next one will be opposite Central Man AMD hả? Tôi không có xài của đội đỏ nên tôi không biết. Yeah. It means they can pop in. AMD thì ông đi luôn đi chung với mấy thằng card đồ họa của AMD luôn đi. Rồi đi luôn chip của AMD luôn. Tại tôi không chơi đội đỏ tôi không biết, tôi chơi đội của Intel. Cái nào mình biết thì mình nói, nào không biết thì mình không nói. Mất công anh em mua về lỗi mất công đổ thừa tôi nữa. Mà từ thời có đội đỏ giờ cái đội xanh bớt bị đấu giá. Detectives, hiểu chưa? they're ready to start the show. Cái thám tử họ đã sẵn sàng rồi, tôi sẽ đưa cái anh vô. Còn lại bị cái tập trước của tôi bị gọi là bị giảm độ tương tác quảng cáo đó, do là có hình bạo lực là hình này, mấy hình này nè, đối tượng nghi ngờ. Anh sẵn sàng rồi, vô điều tra. Có sao nó xoay vòng tròn vậy? Ấy, sao camera nó tự xoay vậy? Camera nó tự xoay kìa. Ơi, con chuột nó tự xoay kìa anh em. Chuột gì vậy? Rồi đợi tôi xíu để tôi điều chỉnh con chuột. Con chuột nó tự xoay vòng tròn rồi. Đây thấy không? Đó, nó tự xoay kìa. Không có xoay chuột đâu. Xoay chuột là gì nào? Nó tự xoay kìa. Rút con chuột ra rồi nó vẫn tự xoay luôn. Lạ vậy? Đó, nó tự xoay rồi. Bị gì ta? Thám tử tham rồi. Camera rồi.
Tự động, tắt đi, tắt cái tự động đi. Rồi hết chưa? Nó vẫn xây nè. Vậy? Anh em tự nhiên nó tự xây nè. Find anything interesting? Đâu cần nó xây đâu. Gì vậy? Không lại coi kỳ vậy. Đây nè. Gameplay. Mối. Gợi ý manh mối, nhạc manh mối thì cái này không nói rồi. Lỗi cái camera hay là cái hiển thị đây nè. Độ sáng, đồ họa. Kỳ vậy ta? Tôi nhớ tôi đâu có chỉnh cái gì đâu. Độ nhạy chuột. Hay là do tay cầm ta? Đúng rồi, do tay cầm á. Tay cầm đó. Hay do tay cầm anh em. Anh em đợi tôi xíu để tôi điều chỉnh. Ôi vẫn xây nè. Nè, từ từ tôi để im nè. Nào nó xây nè. Hay là bữa giờ nó vẫn xây mà mình không biết ta. Anh em coi nó xây nè. Có chịu không? Mà sao để tắt rồi cái xây đó ta. Camera rung. Camera tự động. Nó bật lại coi. Điều khiển. Khiển nè. Tay cầm tôi tắt rồi mà. Chuột. Đói chuột ít. Tốc độ chuột. Tăng tốc độ chuột. Độ nhẹ chuột. Gì vậy ta? Nó cứ xây vòng tròn ta. Có thể khó chịu lắm. Nó tự xây, anh em nè, coi nè. Nó tự xây tròn nè. Hay là do con hàng nó vậy ta, mà bữa giờ mình không để ý ta. Thôi điều tra rồi mệt quá. Chích máu nè. Gì đây? Chứa già. If she took a blow to the head like the others, she was probably unconscious when strangled. Cái này giới da của nạn nhân. Nói là bị siết cổ, nhưng mà trước khi siết cổ là bị đập xỉu rồi. Bị đập xỉu xong rồi mới bị siết cổ chết. Chết máu, bị lôi từ trong kia ra. Anh em giúp tôi một like nha. Dấu máu là nó tự lia, anh em coi nè. Đó. Hay là vô game ta. Dạ. Ôi, bị gạch mặt kìa. Lacerations on the neck would indicate a great deal of force. Lực đánh rất là mạnh trên mặt nạn nhân. Và người ta bay nha. Tai coi. Gì đây? Only 21 years old. Mới 21 tuổi. But why the library card? Did he want us to find it? Rồi, nó gọi là nó chủ động để lại manh mối cho mình luôn, có nghĩa là mình bắt không được nó, vậy nó chiêu ngươi được. Kiss the blood. Hồn đền máu. Vẫn là BD kìa. Cái thằng BD đó. Rồi vẫn là mất tay đeo nhẫn. Another wedding ring torn from the finger. No skin under the fingernails. Ôi, nó kéo cái da ra luôn anh em ơi. Kinh khủng quá, kéo cái da ra luôn. The evidence in the Mueller case was Chứng cứ solid. trong vụ Mueller rất chắc chắn. The best way to get away with murder is to pin it on somebody else. I'll bet a month's salary this is a copycat. Strangle, battered. Giết cổ, giẫm We đạp. know the MO. So does every jerk who kills his wife and girlfriend looking for a way out. I've spoken to Brown. He still believes the Dahlia perp has medical experience. 4 women, all murdered, all put on display, all with messages. 4 người đã chết rồi, 4 người phụ nữ. Look, Phelps, this Bị is giết getting một cách y chang giống nhau. Anything for us to go on, Mal?
Head injuries from contact with road. Giờ đưa về cho pháp y kiểm tra. Further blunt force Vẫn là trauma đôi giày nam cỡ nhỏ. at the base of the skull. Đôi giày số 8. Could have been fatal, but clear signs of strangulation would seem to rule it out. Lipstick appears to be a similar color to the other cases. I'll see if I can nail down a brand. Học này là của ai ta? Thôi vô đây ra. Cái nón nè. Ý, có chữ nè. Anthony. Antonia. Library card. Qua lại manh mối rồi. Đôi giấy dính máu, dấu máu, vết mũ, mũ dành cho nữ, chắc là của nạn nhân rồi. Antonia. Nó cứ xây hoài khó chịu quá ta. Khó chịu không? Tôi hát game vô lại coi. Kỳ vậy. Xoay vậy nè mày. Xoay. Có sát ra vô lại. Sao bị lột kìa ta? Chuột mình giữ im đứng im mà tự nhiên nó tự xoay. Hút chuột ra vẫn xoay luôn. Phát ra vô lại rồi. Nó xoay vậy khó chơi lắm rồi. Tôi lại coi sao nha. Còn hết xây nè. Giờ lỗi game rồi nè mày. Đã tôi quên tôi chỉnh cái đảo người chụp, tôi chỉnh cái chụp rồi. Hết rồi đó. Ok đó. Đi rồi cái điều khiển. Tắt. Ok đó, hết rồi. Có vậy chứ. Để mình điều tra cho thôi đó. Ừ. Cái này mình nhận xét rồi. Antonia. It's a start. Chắc cũng còn. Nhưng mà vết máu đi vô từ từ đây nè. Tôi sẽ đi theo vết máu. Từ đây. Chắc này là người ta để quên ngang đường thôi. Đi ra. Sẽ đi theo vết máu rồi. Đi theo vết máu coi nó có bị cái gì không. Tôi kiểm tra âm thanh lại nha anh em. Đợi tôi xíu.
Nói chung là anh em không có ai ở lại lâu. Thì tôi hỏi âm thanh hình ảnh này không có ai trả lời tôi, phải tự chắc thôi. Bước sổ vô rồi, thì vết máu nè, đây có vết máu rồi nè. Ôi đôi dài, thấy chưa? Proximity to the scene, plus the blood Tư stains. trang. No way is this coincidence. Thì hồi cái thời này là chưa có vụ chưa có vụ DNA. Đi theo vết máu thì cứ đi theo vết máu thôi. We kept the area pristine for you boys. Let's check it out. Mũi à? Không phải đâu. Đi theo vết máu rồi, còn nữa. Chìa khóa. Số 5. House keys. Khóa Strung up nhà. like bait on a hook. You think he's trying to lead us somewhere? Probably all the way to City Hall, that brazen son of a bitch. Còn nhiều thông tin của ta. Còn nhiều thông tin lắm. It's got to be a code or a cipher. Nó cho mình một mã luôn nè, 253. Ở cái thằng mà sát nhân nó hoặc là thấy cảnh sát bắt không được, bắt đầu nó chiêu người. Ở đây hình như hết rồi đó. À, lầu thang nè. Lầu thang. Where are you taking us? So what's going on over there? Lên. Có khi nào là hung thủ nó bị con nhỏ nó đánh, bị ai đó đánh rồi xong nó bỏ chạy tay không ta? Trong này nữa nè. Clearly wants us to find these things. He's left them for us. Hắn để lại cho chúng ta. There you go, Phelps. You got a new MO. I told you it was gonna die. Or he might just be getting more confident. Còn nữa nè. Trang điểm. And gold plated. Chán mang, mạ vàng, rất giá trị đối với cô ấy. Cái này là cái đồ trang điểm của nạn nhân. Leo lên rồi. Trail points up. Lên trên đây. Lại chìa khóa nhẫn nè. Pulled from the finger and hung up here. What's the significance? Nhẫn của nạn nhân nè. Đợt trước thì nó không có để cảm giác nó bị ngược cho anh em. Bấm nút shift là nó đi chậm lại nè. Tôi nhớ đợt trước là bấm shift là nó đi nhanh rồi nha. Lên. Ôi, cái này là nó vẽ lên, thì là không phải là máu của nạn nhân rồi. Looks as though the killer was decorating with this. Gì đây? Thêm một nữa cái tấu hồi nãy. Tìm được là thông tin của nạn nhân Madonna. Đây là cái đồ của nạn nhân. Hèn chi được bình thường tôi nhất nạn nhân sẽ có bóp. Xuống dưới lại rồi. Còn món đóng luôn. Có chìa khóa, một gói giấy.
Xúc sắc. Mình đang ở hiện trường chưa có gì hết. Giờ làm sao đây? Nhưng vẫn chưa hết. Và tôi ra đây rồi. Điều tra hiện trường của vụ án trung tâm. Bây giờ là vẫn chưa hết, để tôi đi tiếp. On it goes. Vào khu này thôi. Nhiều quá ta. I swear, this town's going straight to hell. Còn cái gì nữa? Sao rồi? Mình chưa đủ, gọi là chưa đủ đầu mối á. Tính ra nhiều hẻm quá ha. Khu này như khu ổ chuột. Ở trên kia nữa kìa. Để tôi đi lên trên kia kìa. Đây nè. Không, chắc không gì đâu. Lên đây kìa. Đi xung quanh chỗ này coi. Có mình nói. Sao nó không leo qua. À, từ từ phải quay lại nói chuyện với ông kia rồi. Rồi nó hiện cái dấu nói chuyện này, chắc nói chuyện với pháp y. Để tôi coi rồi mà. May as well follow the trail. Hoặc là cái xác cái này còn ta. Các bạn có rồi nè. Lacerations on the neck would indicate a great deal of force. I think I've seen it all. Kiss the blood, BD. She was only 21 years old. Hồi nãy cái tàu của mình với cái tàu này là chung. Mrs. Antonia Maldonado, 712 North Hill Street, downtown. Hiểu rồi, hồi nãy tôi lưu rồi, chưa lưu tới đoạn này, chưa có soi cái đoạn nhỏ này. Cái hồi nãy mình hát ra là nó không lưu tới đoạn này. Và bắt mình luôn phải coi lại chỗ này đó. Hèn chi. Another wedding ring torn from the finger. No skin under the fingernails. Giật không? Cút hết da còn thịt không, thấy ghê không? The evidence in the Mueller case was solid. I'm not convinced about Bắt Mendes. tôi qua đoạn này nha. Best way to get Hình away như nó with bắt a mình murder coi is luôn, to pin it không on cho somebody tua. else. Game này nó không cho tua nè. Tại vì cái nào nó cũng là manh mối quan trọng. Yeah, we know the MO. So does every jerk who kills his wife and girlfriend looking for a way out. I've spoken to Brown. He still believes the Dahlia perp has medical experience. 4 women, all murdered, all put on display, all with messages. Mueller had no message. Look, Phelps, this is getting us nowhere. Anything for us to go on, Mal? Head injuries from contact with road, bruising from a small man's shoe, further blunt force trauma to the occipital region at the base of the skull. Could have been fatal, but
Clear signs of strangulation would seem to rule it out. Lipstick appears to be a similar color to the other cases. I'll see if I can nail down a brand. Xong chưa ta? Đủ manh mối chưa? Lại coi lại đầu mối coi. Cái nữ, tư trang, chìa khóa. Cái thẻ thư viện là đủ nè, gáp lại là có tên rồi nè. Rồi, mình đã có địa chỉ nhà với tên của nạn nhân rồi. Bây giờ tới chợ nhà đó thôi. Tới căn hộ. Rồi, đi thôi. Ra xe. Có gì không được mình cứ quay về hiện trường. Hiện trường vẫn còn hay sao đó nha. Cái này mình chưa soi nè. Cái này mình chưa soi. Tại hồi nãy là tôi soi rồi nhưng mà tôi phát ra tôi vô lại đó. Vẫn còn cái mình chưa soi ấy nha. Tại vì nếu mà soi xong hết rồi là nó sẽ gặp. Đây nè. Nó sẽ gặp cái chỗ hiện trường này đi. Thôi rồi. Không biết có thiếu cái gì. So what's going on over there? Ok. Cứ lên xe trước đi. You're behind the wheel. Đâu kia chở. Lâu vậy? Lẹ chút xíu hung thủ chạy mất tiêu bây giờ. It was Mrs. Maldonado, right? That's affirmative. All right, so then there's a husband we should be looking for. Get him, we've closed the case. Rusty's razor, of course. I don't want to question your tried and tested techniques, Detective Galloway. But doesn't the DA require sound casework before he'll close the book? Not if he's got a confession. And, you know, there's ways of getting it. I'm sure. Thôi đợi tôi xíu nha, mình vừa đi lấy cái áo. Hơi lạnh, không có cái áo gì. Rồi, tiếp tục. Tới rồi đó. Ngôi nhà này cũng nhìn sang trọng quá chứ. Đây là nhỏ này giàu rồi, giàu có rồi. Wait just a moment. I'm sorry. Xin lỗi, Can I tôi giúp help gì được. LAPD, ma'am. Detective Cảnh sát. Felton Galloway. Does Mrs. Maldonado live here? Yes, she does. I'm Mrs. Barbara LaPente, the owner of this boarding house. À, bà là chủ cho thuê căn I'm hộ. afraid so, ma'am. Do you mind if we come in? Is there somewhere we can discuss this? Of course. Follow me through to the parlor.
Cho phòng khách nói chuyện bà này nhìn cũng Wipe your feet as you come in, detectives. hiền. It's this way. Có này. Rồi. Tôi điều tra đây. Đó. Ồ, bà này thờ Đức Mẹ. Đúng không? Thế thôi à. Nó có tờ này nè. Kiếm cái phòng của nhỏ Donna. Từ từ đi. Từ không nhớ bả sao. Trên lầu rồi. Lên lầu. Rồi có chìa khóa rồi. Phòng số 5 đúng không? Chứ không là phòng số 5. Một số 2. Lại số 2 là số 4 không phải là số 3. 1. Số 1 nhiều vậy. Đây. Đây phòng. Will you look at that? Someone's turned the place over. Và đó lên lục tung chỗ này. Thư của ai đây? Okay, we have an address. Chúng ta đã có địa chỉ. Thư của luật sư. Đó là mới 21 tuổi thôi. Trẻ lắm. Thành ra đây. Rồi sắp cưới. Chiếc nhẫn Charm vòng bracelet tay. wasn't among the crime scene evidence. Cái có đôi dài. Nhớ. Nè, từ từ, cái guốc nè. Đây có rồi. Cái guốc y chang cái chiếc guốc. Mà không, khác. Cái phòng này chỉ vậy thôi à. Cho thuê. À đây. The smashed Kẻ window cướp đột explains nhập why vô the rồi. place looks tossed. Ai đập cửa đi từ phía sau, phía bên ngoài vô. You know how I feel about windows, Phelps. Ra ngoài. Ôi, cái cây đập cửa luôn nè. Cái cây này giống cái cây đập đầu quá hả? So someone broke in using this thing instead of a crowbar. Wonder where it was taken from. Đi xuống dưới kìa. Hết rồi. Thanh sắt trang trí cầu thang. Isn't he the cop they've been talking about on the radio? Rồi, giờ là phỏng vấn bả thôi. Mrs. Maldonado was found dead this morning. Dead? Oh no. Nó bả là khách bà chết rồi. We have some questions, ma'am. Tôi if you're có up vài to câu it. hỏi. Yes, Thưa bà, detective. I'll do my best. sự quen hết sức. Do you have any idea who might have wanted to hurt Mrs. Bà biết Maldonado? ai Right of her hại cô husband, ta không? Angel. Chồng của cô bé. She was serving him divorce papers. If I killed every wife that served me Cô papers, ta I'd be muốn the ly last dị murderer. ông ta. Are you being flippant, young man? No, ma'am. Nói thật rồi. What can you tell us about Angel Maldonado? She married him when she was 17. He was cruel to her, very cruel. She was a good girl, little on the religious side.
but a good girl. Ok. Nó là con bé cưới, thằng đó là lúc 17 tuổi, là 4 năm. Và con bé rất là sùng đạo và người tốt. Quá trình di chuyển của nạn nhân. What time did Antonia go out yesterday? She left around 9. Do you know where she went? 9 giờ. No, I have no idea. She was a good girl, but she didn't confide in me. Nói dối rồi. Hai bạn nhìn xuống đất rồi đó anh em. Rồi bằng chứng rồi. Thư của luật sư. Nó nói dối á, tôi nhìn cái mặt tôi biết. Kẻ thư gì? Đó, nhìn xuống đất thấy không? Tôi tình nghi nha, tình nghi nha. A nosy old Đúng hag rồi. like you knows everything about the people who live under her roof. Where did she go? Cô ấy đã đi I đâu? think she went to a bar. Cô ấy tới quán bar. Drinking quite a lot. Cô đấy cô bé Does uống rất bar nhiều. have a name? Quán bar có tên không? Bar. Eldorado. It's a Latino Eldorado. place on North Los Angeles Street. Của người It's only Latin. a couple of blocks from where we found the body. Cách đây vài dãy nhà thôi. Còn chứng đột nhập. You've had a break-in? Chỗ này bị đột nhập đúng không? No. Không, làm gì có chuyện đó. That can't be true. Từ từ, để coi thì coi lại coi. Cánh cửa bị đập nè. Mày, tao mà nói dối được tôi. Bà này nói dối rồi. You're being economical with the truth, Bà này Mrs. tiết kiệm sự thật đúng không? What do you have to Bà có hide? gì giấu chúng tôi? I have no idea what Không you hiểu are anh đang nói cái talking gì hết. Cửa sổ bị đập vỡ. So Antonia lost her keys and used an iron bar to jimmy the back window? I heard a noise in the early hours of the morning. Tôi nghe thấy tiếng động của I sáng thought it nay. might be a raccoon Có nghĩa là at the milk một con bottles. gấu trồn nên cố vào nhà thôi. It'd be very bad for Việc làm ăn rất là business tồi if this tệ. news got out. Nếu mà tin này bị I have a phát ra, reputation to protect. tôi cần bảo vệ danh tiếng của mình. Hoặc là bà sợ bị người ta biết là khu nhà người ta không an ninh nữa. Giờ là hôn nhân tan vỡ. Antonia and her husband were estranged? Yes. She moved here after she separated from her husband 2 months ago. But Antonia still wore a wedding ring? She wore the wedding ring and a necklace. She always wore a religious necklace. That's about all of her jewelry. Tôi dối rồi. Tôi dối á. Tôi đang phân dân hai cái này nè, thư luật sư với cái này nè. Tôi nói dối á, người các bạn có biết liền. Hoặc là nghi ngờ. Tôi đang phân dân, một là nghi ngờ, hai là nói dối. Chắc luôn hai cái đó thôi. Có nói là con nhỏ nó không có tài sản gì hết. Mình không có bằng chứng. Nó chỉ có cái dòng với chiếc nhẫn thôi. Đúng là trên cái hình là chỉ có dòng với chiếc nhẫn thiệt. Nói dối con bạn sẽ nói cái gì? What about her bracelet? I don't know anything about a bracelet. Chẳng thấy chiếc vòng tay nào cả. À, vậy nói dối thì rồi, đây nè. In her wedding Mày photo, xạo she's nói dối displaying a hả? charm bracelet. That thing? She Vòng cổ never Thiên Chúa wore it. đâu? He gave it to her.
She always kept it in that wooden jewelry box. Thanks, ma'am. You've been very helpful. Pay a call to that husband of hers. Lock him up and throw away the key. We can either front Angel, seeing as the finger's pointing right at him, or we could check out the Eldorado bar. Chắc tới nơi cư trú. Ủa này là nơi cư trú rồi đúng không? À không, chỗ khác nữa. You drive. I need to go over the case notes. A nosy old hag? Ha! And I thought I was coming on strong with the ex-wives line. Sometimes you have to be firm to get the information you need. God damn it, ain't that the truth? Nơi cư trú của Nado. Nhà đẹp theo chịu ở, đi qua bên kia ở gì chết chứ. Chán thiệt. Điện thoại này. Bây giờ mình cần coi lại manh mối rồi. Làm sao biết được nó ở đâu? Phải có chỗ để coi phòng nữa. Chứ mình không biết địa chỉ rồi. Từ này đi ra chắc lên lầu. Không biết phòng nào của nó. Đây, này có cửa nè. Could turn ugly. Forget about knocking. Let's take our boy by Đặt cửa luôn. surprise. Hey, what the fuck? LAPD, motherfucker, you're under arrest. Ơi, có thằng phía sau kìa. Đánh nhau rồi. I got 100. Come quietly, Mr. Maldonado. Mày. Xong. Này ảo tưởng sức mạnh. Damn. They got some decent shots in there. Cuff these sons of bitches, Phelps. LAPD, you two are under arrest. Call for some backup, Finbar. Đổi lại luôn. Galloway, badge number 564. I need a prowl car at the apartment building 330 North Hill Hai Nhung. Street. Two suspects need transporting to Central. Giờ mới về tới Hai Wife Nhung. has been murdered, Angel. Vợ cậu nó bị sát hại. Antonia. God, no! Lạy chúa không. Where were you last night, Angel? Cậu đã đi đâu tối qua? I was here Em with chào. my brother the whole night, god damn it! Tôi tới với anh của tôi nguyên một đêm qua. Anh nghĩ tôi đi giết về vợ mình à. We should get the whole place going over, then talk to the neighbors. Từ từ để coi cái phòng này sao đã chưa chắc gì là nó giết vợ đâu. I don't care that you just got smacked in the head. You don't call me Finn. Cái thằng này cũng ngoan đạo dữ lắm chắc. Mình mối hết trơn và cái độ nhảy chuột hơi cao đúng không? Hạ độ nhảy chuột xuống, nó xoay vòng vòng từ chóng mặt đó. Thảm chút xíu nhảy quá trời chóng mặt không? Mình xoay camera nhanh quá. Rồi nó từ từ đó. Ấy có hộp gì nè. Rồi mình chắc đi Just lậu rồi. picked fruit market. Qua quả mới hái. I wonder if Angel gets all his groceries from this Điều place. tra chợ rau củ, rau quả.
Cái này ra ngoài được. Vô mới với vú ấy. Hỏi thầm rồi. Ui, hết hồn. Hồn nữa chứ. I'm playing with my kids. Là tôi quýnh nhỏ này thằng này. LAPD, were you here last night? Yeah. My wife and I are separated, and I had the kids last night. Tôi phải chăm I trẻ put them nguyên to một bed đêm early and qua. went to bed myself. Thanks. Con này hù cái muốn xỉu luôn mọi ơi. Một tôi móc súng tôi bắn luôn rồi. Nó hù nó ra nè. Hello. LAPD, Yeah. ma'am. Did you hear a disturbance last night? Yes. Yes, I did. Như là có Mrs. rồi. Maldonado lit out of here and her husband ran out after her. You saw this, Miss? Ồ, thấy được. Aranda. Bà I này had the door Amanda. open a crack. Did you see Mr. Maldonado come back inside after he ran Bà này out? thấy á là ông I didn't. bà Thanks. cái We'll be in touch. cái nhỏ nạn nhân á chạy ra khỏi Kept phòng thinking you của were gonna call ông that one a nosy old ông hag chồng too, Phelps. đêm qua xong ông chồng dí theo. I'm executing restraint right now, Finbar. No good. There's nobody here. What do you want? LAPD, we're making some inquiries. Tôi không Make có it thăm chút. quick. I work nights. So you weren't home last night? No, I was at work. You know nothing about Mrs. Maldonado fighting with her husband? Those two? They're always screaming the place down. Thanks. Cứ vắng mặt của người chồng. Giờ lại nhà này coi. Để hết thông tin. Ở đây. Cái gì đây? Incidental. The El Dorado must be a family favorite. Quán quen của hai vợ chồng. El Dorado. Có cái gì để mình nó mới cái tin này nè. Mình chạy lại cái. Hết rồi. Hết chưa ta? Để xuống tầng dưới kìa. Mấy cái tầng này có hỏi thăm được không ta? Không hỏi thăm được. Thôi đi xuống luôn đi. Ra. Có thông tin gì không? Lúc game nó giấu kỹ quá phải đi kiếm lâu một chút. Chạy nhanh một xíu. Không có rồi. Cái hiện trường vẫn còn nha. Cái hiện trường vẫn còn á. Nơi cư trú này vẫn còn nè. Nó xong là nó sẽ gạch bỏ. Điều tra hiện trường dưới trung tâm là vẫn còn nữa. Khu này vẫn còn luôn nè. Chưa hết rồi. Để tôi coi thêm. Nếu mà xong rồi nó sẽ gạch bỏ. Chưa đủ bằng chứng.
Haven't we talked enough already? I know nothing more about their business. Chắc chắn là vẫn còn. Phải cửa này. Nó cho mình ra đây được. Còn thông tin nữa. Vết máu kìa, từ cái áo vết máu kìa. À. This will take some explaining. Cái này cần có lời giải thích. Tại áo dính máu. The hired help at the El Dorado might have seen the broad the night she died. Maybe the regulars too. Check it out. Bây giờ là quay, để tôi quay về hiện trường lại cái nha. Hiện trường chưa hết rồi. Hôm nay giải vụ quán này thôi là hết giờ. Khu này hết rồi đó. Nó còn sót cái áo đó. Kiểu là 70% là ông chồng là sát thủ rồi, nhưng thật ra không phải đâu, chị Trang. Mình có linh tính cảm giác là không phải. You know the way. You can drive. Car 11K, car 11K, come in. Car 11K, car 11K, come in. Car 11K, car 11K, come in. KTPL, 11 King, over. 11K, Captain Donnelly and Detective Sergeant Finis Brown urgently request your presence at Central. A new letter has been found. 11K, en route. Chỉ về đồn luôn hả? The captain is waiting for you downstairs with Pinker. Yeah, the bum took a swipe at me. Put him down with my sap. They're waiting down in tech services, Phelps. You want to grab me two with ketchup and a root beer? I'm thinking of moving Sao up. kêu tôi về lại khu này ta? Stop him with one round. Ra hỏi à? Going to church doesn't make you a Christian. Có nhiệm vụ với. Kêu mình làm cái gì? We gonna go downstairs and see Donnelly or what? Lấy bắt tôi trở về đồn đó. Trong khi cái này tôi chưa lấy hết đủ thông tin rồi. You are a modest little person. I want to make comments. There's much to be modest. You know you made it. Đi về đây à? Ông dẫn mình đi. This guy's got a screw loose. That's the guy from the papers. Solved that big case. Don't need this? Boys, come on in. Phelps, have you met Finis Brown? Pleased to meet you, sir. This information is confidential and doesn't leave this room. The new letter was left in the back seat of a cab. The driver thinks it was put through the window and not left by a customer. We're checking all his fares back 24 hours regardless. Good. Like the previous letters, it's been assembled from headlines and typed from the Times and Examiner, then glued to an envelope. What is the other note? This one? That's also new. A poem, hand-typed. Do you mind if I take a look? Go ahead. We've been over both documents pretty carefully. They've been wiped with gasoline, so there's no chance of prints. Sao khí gà lần không có ghi tay. This guy must have escaped the loony bin. That's the message from the Celine Henry case.
upon my soul by virtue of this curse. That's why we called you in. Do you think it's original? Not unless he's a genius. You like this nutjob's poem? No, I like Shelley. It was written at least 100 years ago. Shelley? Sure, I knew that. You see, Finis? I told you this lad was a bright boy. Sure, but what does it got to do with the case? Prometheus Unbound. Prometheus was a titan, a superhuman character who defied the gods to bring fire to humanity. Prometheus là ông thần mang lửa cho loài người. One thing for sure is that he's educated. What about the link to the Henry case? He could have got the wording from the papers. As you said, he is fiendishly clever and takes pleasure in taunting us. What's happening with the Maldonado case? We have the husband in custody. We haven't interviewed him yet. Well, upstairs then, lads, and see if we can break him. Là thẩm vấn. Tôi chưa đủ anh nói đâu. What are we waiting for? Mình sẽ thẩm vấn trước đi ha. Thẩm vấn trước đi. Arthur or Dwayne? I don't know who these are. Going to church doesn't make you a Christian. Oh, Any I more wish than I could staying in afford the that. garage makes you a car. Bronco. Give me a hand. I got a hard case. Improved your attitude, Angel? What do you want me to say? I was with Antonia the night she died, but she left the apartment. That was the last time I saw her. So your wife paid you a Của visit anh thấy last nạn nhân là night. khi nào? What time was that? Late, around midnight, maybe. She didn't stay long. Đây là nói dối đó. Nó đảo mắt hả? Rồi để tôi coi lại thông tin. Tôi đang thiên về nghi ngờ hơn. Để hỏi đó là tập cuối cùng là như thế nào, cái nói là cô ta không ở lại lâu. So if you didn't kill your Sai wife, who rồi. did? You better come up with something, Angel. This doesn't look good. Fuck you. I loved my wife. You're good, kid. You murder your wife and you just sit there as cool as a cucumber. Quá trình ly hôn. You and your wife weren't getting along. She was divorcing you. Is that why you killed her? We fought, yeah, but we weren't getting a divorce. Chúng tôi sẽ không ly hôn nữa. Sư luật sư. Nói dối luôn đúng không? I don't believe you, Angel. She'd been granted a decree nisi. She pushed you too far, and you lashed out. I told you. I wouldn't accept a divorce. The judge had set a date. You were going to be paraded in front of the whole city for your cruelty to her, Angel. Antonia. Oh, Jesus. She came in drunk, out of her mind. She doesn't normally drink. She was looking around in her bag. Said she wanted to serve me papers. Me, her own husband.
So I slapped her down. She ran out. That's the truth. What size shoe do you wear, Angel? Size 8. Rồi, số 8 luôn. What difference does that make? Trang sức bị lấy đi khỏi nạn When nhân. we found your wife, her jewelry had been removed. Was she wearing her religious medallion last night? Sure. She always wore that. Biết là nói dối rồi, tất nhiên. Có bằng chứng nữa. Mình vẫn chưa tìm được cái bằng chứng này. Con này thua rồi. I think you killed her, stripped the body of jewelry, and then went back to her apartment for the bracelet. You should get a better hat. The sun is getting to your head. Cái áo sơ mi dính máu hả ta? Mà ông như ông muốn chửi mình đi. Quit staring at me like that. Khó quá nè. Sai rồi. I told you the truth. You don't believe me? You can go to hell. Your wife has been brutally murdered. So how do you explain your shirt being covered in blood? You found that? I cut myself shaving. Xạo. Nó bị cắt trúng do cậu râu. Tôi xài chắc quay chắc ăn đã trơn. Chị ngờ đây. Angel, I'm not going to waste any more time on this. Give me something or I'm going to have you charged. My brother, Ippolito, he said some bad things about Antonia last night. So I had to sock him one. We got into it. Keep talking. She said she came from the El Dorado bar. And? It's not one of my places. We used to buy fruit at the market down the street. But the creep there was always running his eyes all over my wife. What's the name of this fruit market? Just picked fruit. Ord Street downtown. One last question, Angel. Do the words kiss the blood mean anything to you? No. Sounds sick to me. You're not in the clear by any means, Angel. You're going back into a cell. You should think about whether you have anything else you need to share with us. Bronco, can you give me a hand? I got a hard case I gotta break. No. Has anyone seen my pen? I ain't talking to you. Yeah, you can throw this out? No, it's one there. Và có thông tin gì ở đây?
phải quay lại cái địa điểm hiện trường để kiếm cái vòng cổ mới được. You are a modest little person. This guy's got a Rồi đi xuống. Parker or Green? I don't know who these are. Quay lại hiện trường. Yeah, I'm thinking of moving You can up to a drive. 45. I want to put him down to 1 round. Another letter? I thought the letter was from a nut. These letters, Brown and Hanson believe they are genuine. From him. Now we sent another. I really hate this fuck. This Black Dahlia guy. You seen the body? Fucking case just gnaws away at your guts. Hollywood. Every prom queen, every fucking hick town in America turns up here. Where do they end up? Gutted on the fucking sidewalk. Và hiện trường tin đúng nào ta. Đây nè, cái nón. Không có ai cả. Dơ quá là tôi không nhìn ra được. Lại coi. Chắc chắn là hiện trường này vẫn còn thông tin. Lên lại chỗ này coi. Vẫn còn thông tin ở hiện trường mà mình chưa làm xong nữa nha. Búa rồi mà. Cái này câu rồi mà. Nếu mà nó hết thông tin là nó sẽ gạch bỏ rồi. Đi chạy vòng quanh khu này kìa. Tròn hết á. Đây là mình coi rồi nè.
xuống này. Đây, trên này hết rồi, chỉ còn ở dưới rồi. Đấy, đi xuống đi. Chắc không phải. Cái chai rượu này giống cái chai kia quá vậy. Chai rượu này giống cái chai mà tôi lục trong nhà hàng chồng á. Gì đây? Cái gì đây? Cờ lê. Đâu ra đây? Tôi đứng xa khỏi hiện trường luôn. Nhà này lên được. Kỳ vậy đó. Bây giờ đi điều tra cái quán bar nha. Mình đi ra. Tạm định ra. Hết rồi, đâu có thông tin gì nữa đâu. Tiếng của tôi là chưa có làm cái gì chưa. Đúng rồi, nhiều nghi vấn quá. Hiện trường vụ án thì người ta dẹp rồi. Mình coi cũng không có gì để coi. Can you drive to this one? Đồ nguyên qua kia cái ông kia ra chở về mình đi. Thì đi đâu quá.
Lâu quá ta. Kêu ông bị kẹt hết ta. Nói rồi. Chạy chậm quá, chạy mình bỏ cả khúc rồi, nay kẹt rồi. Ôi thằng trong đồng nghiệp này. Bị kẹt rồi. Chắc luôn. Thôi giờ ông ở lại hôm nay tôi đi luôn. Tự lái thôi. Lộn đường. Không đi thôi tôi đi mình à. Còn kế bên luôn kìa. Kế bên hiện trường luôn. What can I get you? LAPD, Detectives Phelps and Galloway. Diego Aguilar. How can I help? You worked the bar last night? Yeah, me and a temp guy from the agency. Did you have a woman in here last night? 21 years old, Hispanic, drinking heavily? We have a lot of ladies like that in here. But yeah, I know who you mean. Antonia Maldonado. What did she do? She was murdered last night. Nó bị giết đêm qua. Oh, shit. Do you know her well? Was she a regular? Quái à, có biết quái không? She was good and tight last night, complaining about her old man. It's a story you get used to working in a bar. She was so hammered last night, she left a letter on the bar. I'll show you. Đối tượng mới. Diego. Ai ở đây? Thư của Diego. Divorce papers. Giấy triệu tập tòa án. Did you open them? Triệu tập kết hôn. No need to. She was shouting about it and waving the letter around. Said she was going to show him. Triệu tập ly hôn rồi, đúng không? Hỏi rồi. Can you remember what jewelry she was wearing? She had a necklace. Some kind of religious thing, I think. The temp guy would have more of an idea. She took the beer he served her and cried into it all night. What time did she leave? Can't say for sure. Nói dối. Nói dối rồi. Giờ tôi không có manh mối. Where did she go? Đúng. Give me something or the LAPD will start getting interested in this place. Take it easy. She wanted a cab, okay? And my phone was out of order. The closest one I knew was at the fruit market across the street, so I suggested she try there. She seemed reluctant. So, quá trình di chuyển này. Did Antonia say where she was going when she left? She said she was going to serve the papers on the husband. Said that would take the smile off his face. If you ask me, she was scared, and the drink was for Dutch courage. Nói thật rồi. Tôi không thấy nó đảo mắt. She attract any interest? An extremely drunk young woman? What do you think? Tôi nghĩ là ông taxi giết. Thanks. You've been a big help. No problem. Hey, get the guy, will you? We'll do our best. One last question. What size shoe do you take, Mr. Aguilar? A broad 9. I have wide feet. Hôm nay là đôi giày là số 9 chứ không số 8. Vậy là những tình nghi là ông chồng rồi. Sam has taken me to Palm Springs for the weekend. You want a tip? Refill my coffee next time, honey. Có cái gì đó ở đây.
Gì đấy? Drove me up to Mulholland and we did some necking. Where's that goddamn waitress? Chưa xong đâu. Quán bar này cũng chưa hết nha. Bây giờ Oh, phải đi điều tra. Can I have another spoon? I got a call back for that Universal Chorus line. Quán bar này cũng còn. Sir, do you work here? Sorry, pal, just making deliveries. From where? Just Pig Fruit Market across the street. A fruit market delivers here? Yeah, sure does. The Mexes love a little slice with their tequila. We found a crate a lot like the ones you're wheeling there, except it was filled with booze. You know anything about that? What? No, we deliver all over the place, officer. Di chuyển Don't vụ tell them where lậu. the boxes end up. Nhưng mà nội lớp bên ngoài là bán hoa quả. Fine, thanks. Xong đó hết rồi. Điều tra cái chợ hoa quả. Thì bán vụ lậu không. Tiếp. Egg running. You can drive. What's your read on Maldonado? I still like him for it. Seriously, that line about the guy at the fruit market making eyes at his woman? We'll get to the market, and the guy behind the counter will tell us he saw Angel drag his old lady off of it at night. This case will be shut like all the others. Siêu thị rau quả mới hái 5 giờ chiều. Gặp lại thằng hồi nãy rồi. The handbag was left just up there, overlooking the market. Quanh khu chợ. Could have come here from the start and saved ourselves a day's legwork. Are you working Friday night? We should go out afterwards. Vô đây kìa. Phá rồi. Sir, Wait, you look familiar. Hey, from the bar, right? What brings you here? LAPD, Detective Phelps and Galloway. Clem Feeney. What can I do for you? Did you happen to see a young woman last night? 21 years old, Hispanic? Sure, she came by last night. Why do you ask? Có khi thằng này ăn cắp trên chân rồi. She was wearing a necklace? I didn't notice. You weren't paying attention, Feeney? Hey, you're getting the wrong idea. Có dối rồi. Chắc luôn. Có bằng chứng. Tự giác nha. Đi rồi. Exactly how much fruit do you sell here after midnight, Clem? Look, not much. I sell the odd bottle on the side to the after-hours crowd. Look, I don't want any trouble. I'm just trying to make a buck. Quan hại với The này. young lady arrived around midnight? Yeah, something like that. Used the phone for a cab and then left. Dối tiếp rồi. Đó là không quen biết cái nhỏ đó. Nhưng mà gọi là cho mượn điện thoại để gọi taxi thôi. Chả có thông tin gì hết.
Chọn 2. You already knew Mrs. Maldonado, didn't you, Clem? Sure, I met her before. She seemed like a nice lady. Her husband went apeshit one day when he caught me talking to her. She hadn't been back until last night. Where did she go from here? She wanted a cab, but I couldn't get her one. I was about to offer the driver, but a car pulled up and she got into that. Cảm giác thằng nó cứ sợ xạo nha. Nó hơi nhếch mép cười. 2 đúng à. Chứ mà đấu thông tin. Bình thường nó nói gió là sẽ đá mắt qua lại. Lần này nó nhìn thẳng rồi. Lâu lâu nó cười. Something bad happened to her, Clem. So far, we have her husband as a suspect, and you. Give us something that will make us go away. Me? You think it was me? Do I look like a violent man? Do you mind if we look around? Why would you want to do that? Because we say so. I guess you can. Don't you have to get a court order or something? I Điều have tra trong rights. cái kho này. Nó sợ nó nhắm cho mình điều tra. We should go out afterwards. Bỏ cái cửa ra. Là bán rượu lậu rồi. No wonder he stays open late at night. Chắc People hắn have bán to get tới their nửa đêm. vitamins. Check through this stuff before we get back out there. Có cái gì đây? Chích máu kìa. Rồi thằng này không mày rồi. Why cut someone who was already Dao dead? mổ. It's a typical power thing. Once the stiff is dead, the creep usually feels they can do whatever they like. You must have seen it during the war. So what are we hiding in Thằng này là here? hung thủ hung trùm. This thing needs a combination. Mật khẩu. Tôi nhớ là số 2. Đó. Rồi lại cái thông tin đó. Đầu món. Hai năm ba. Giải được rồi nè mày. 2 5 3. Ôi. Đây. Dây chuyền chứ đâu. Thằng này lấy dây chuyền của con nhỏ nạn nhân rồi. This fruit stall punk gets about 10 seconds to explain before I pull his fucking arms off. Clem! Trốn rồi kìa. Đua xe theo rồi. God damn it, get after him, Cole. Chạy đâu? I'll try to shoot out his tires. Wish me luck. Chạy đâu? Chạy đâu? Should have grabbed him when we had the chance, Phelps. When we had the chance, we didn't know he was our guy. Don't go to sleep on me. Get me back in close. Strange that he'd leave a trail of blood right back to his own market. Maybe he wanted to be caught. A lot of them do.
kêu ai hỗ trợ. It's almost too perfect, isn't it? There's no such thing as too perfect. Kinh quá. Bữa này gì kinh quá vậy? Hit him, Cole. Spin him out. Mày nè. I'll try to shoot out his tires. Wish me luck. Wow, bắn xe rồi. Lật luôn nè. That's it. Xuống xe. Chạy rồi. You're a sick man, Clem. You need help. Outstanding job on this case, gentlemen. The poor woman can now rest in peace. I'll pay the fiend a personal visit myself and remind him that crime in this city does not go unpunished. When they finish with him at the receiving hospital, we'll have him up before the grand jury. I have a meeting this afternoon with the mayor lads. I'll be sure to mention your names. Now, on your way. Xong rồi. 14 sao vẫn ngon. Ok, hãy up ca nha mọi người. Chắc mỗi ngày mình làm một ca thôi quá. Bữa nào nếu mà tôi được up buổi sáng tôi sẽ làm 2 ca. Sarge, why are the guys giving it to the doggies? They're riding in trucks, numbskull, while you're marching. They look pretty badly beat up. Yeah, they do it then. Scuttlebutt says it's pretty hard going down south. Yeah, we'll find out soon enough. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video nha. Giờ tôi nghỉ đây. Giờ cũng 10 giờ 20. Tôi làm thêm một ca thôi. Tôi nghĩ chút xíu nếu mà có sức thì làm thêm, còn không thì thôi nha anh em. Mai chắc tôi sẽ chơi game khác. Mỗi ngày mình làm một con thôi cho nó đỡ ngán. Ok, giờ up thôi. Bye bye.